on an introduction to musculoskeletal ultrasound, and then we'll move on to imaging of the shoulder. Đầu tiên tôi xin nói về cái phần mà giới thiệu về những kỹ năng kỹ thuật của siêu âm cơ xương khớp, sau đó tôi sẽ nói tiếp theo về phần siêu âm khớp vai. So, with imaging of the musculoskeletal system, essentially we are imaging anatomy, and our knowledge of anatomy needs to be very strong. Nói về cái siêu âm thì chúng ta phải nắm vững về giải phẫu thật là kỹ thì được hành tốt. So, in our practice, we highly recommend these following anatomy books, and we refer to them frequently during the course of our day. Tôi giới thiệu với các bạn hai cuốn sách này là giống như Kim Chỉ Nam, là các bạn coi qua cuốn sách này để nắm giải phẫu. Another very good reference book is this one by Martinoli. It covers all musculoskeletal applications and is a very good book. Cái cuốn sách là nói về rất là chi tiết và sâu về siêu âm. Cái cuốn này là xuất bản năm 2006, có ebook của các bạn, nếu có điều kiện có thể download về coi rất là chi tiết rồi. But in present day, or more recently, there is a lot of online information that we're able to gather just by Googling or going online. Mình có thể download từ internet về được. So, with ultrasound, musculoskeletal ultrasound, we need very high-end ultrasound equipment to get the best results. Yêu cầu về kỹ thuật thì rất là cao để đáp ứng về yêu cầu về hình ảnh. And we're very lucky that GE have got such a range of machines that are very capable of this task. Công ty GE thì có một số các dòng máy có thể đáp ứng được cái nhu cầu này. With transducer requirements, we use primarily linear transducers. Về đầu dò thì yêu cầu tiên quyết đó là phải đầu dò phẳng. And it's advantageous, or an advantage, to have multiple probes with multiple frequencies, so we can look at very superficial structures and also very deep structures. Mình cần cái tần số cao để khảo sát được cái chính là các mô ở nông. And we're very lucky that with GE equipment, these transducers are able to do this very well. Rất may mắn là công ty GE đã có đáp ứng được cái nhu cầu này, có rất là nhiều các dòng đầu dò. We also use the curved array, which is one that we would use. This one here for abdomen. We use this for very deep structures like hips. Chúng tôi công ty GE có cái dòng đầu dò cong có thể khảo sát những cái mô sâu tạng sâu như là khớp háng. So it is important to try and have a few different transducers to choose from. Ngoài ra còn có các dòng đầu dò khác chúng ta có thể chọn lựa để sử dụng đúng mục đích. Also, with equipment, it's important to have very good color sensitivity, looking for the neo vessels or the very small blood vessels that we see. Chúng ta có thể sử dụng những cái phương tiện khác, những cái phần mềm để khảo sát những cái mô chi tiết. So power Doppler is very good. Cái kỹ thuật power Doppler. And it is good to use extended field of view. So in this instance, we're able to do an extended field of view of an Achilles tendon, and we're able to see the entire structure of the Achilles in one picture. Ngoài ra sử dụng cái kỹ thuật là mở rộng trường khảo sát, tức là mình khảo sát một cái đầu dò của mình khoảng là 4 cm, thì với một cấu trúc như là gân axi có thể dài hơn 4 cm, nhưng mà nhờ cái kỹ thuật này mình có thể kéo dài và khảo sát toàn bộ cấu trúc. With the new transducers, we can get very good near field imaging, but a standoff medium, a little pad, is sometimes good just to look at the skin tissue, the skin layer. Đối với những cái mô, những cái cơ thể, bộ phận cơ thể mà nó không có đều thì mình có thể sử dụng cái miếng đệm chứa một lượng nhỏ gel để giữa cái mô khảo sát và đầu dò giúp khảo sát chi tiết hơn. So with ultrasound, the normal tendons, they appear as long and thin. They've got a fibular echo texture, and they can be either round or oval in appearance. Đối với gân cơ thì ảnh siêu âm bình thường là
dài và mỏng, có hồi âm, có cái cấu trúc dạng sợi, và trên mặt cắt ngang thì có hình tròn hoặc là hình oval. And with ultrasound, we're able to use anisotropy to our advantage in musculoskeletal imaging as well. Cái bất tiện duy nhất của cái siêu âm cơ xương khớp là hiện tượng bất đẳng hướng. So this is an image of a normal tendon. You can see the nice tight fibular pattern of the tendon. Đây là cái hình ảnh của siêu âm bình thường, trên mặt cắt dọc mình thấy là cái hình ảnh các sợi phản âm dày, có phản âm. So you can think of a tendon like a sheets of paper, nicely tightly packed together. Mình cứ tưởng tượng rằng là các sợi của gân cơ giống như là một xấp giấy, những cái tờ giấy bị dồn vào nhau. In transverse, we see them as oval structures with these little echogenic or bright fibular patterns throughout. Trên mặt cắt ngang của gân cơ thì mình thấy có hình ảnh có phản âm và có những cái đốm phản âm dày bên trong. And the advantage that we have with ultrasound over any other imaging modality Cái lợi của siêu âm là mình đánh giá động học, cử động của gân cơ trong lúc khảo sát bệnh nhân. is that we're able to use dynamic movement to visualize the structures more clearly. Mình đánh giá được cái gân cơ gấp duỗi rất là rõ ràng. So we can see here that this is the musculotendinous junction of a tendon in the wrist, and with flexion and extension, you're able to see the tendons moving quite nicely. Mình sẽ đánh giá được cái vị trí chuyển tiếp giữa phần cơ và phần gân cử động trong các động tác rất là duỗi của cổ tay. With normal muscles, we're able to see, if you think of the muscle as a feather, so we have the spine of the feather, and then we have the fluffy parts of the feather coming down off here and joining onto this central area. Ở đây là hình ảnh cắt dọc của một cái cơ, sẽ có cái dạng lông vũ, có một cái sống phản âm dày ở ngay giữa, và những cái thớ cơ khác sẽ bám vào ngay cái sống đó. So in longitudinal plane, we see this feather appearance, and in the transverse plane, we have a speckled appearance. Trên mặt phẳng cắt dọc của phần cơ bên trái màn hình đó là hình ảnh lông vũ, qua cái bên phải màn hình đó là hình ảnh cắt ngang, sẽ có dạng đốm đánh tấm bên trong. When we are doing examinations of muscles, we are able to use our clinical skills to our advantage. Khi mà làm siêu âm á, mình nên sử dụng những cái kỹ năng khám lâm sàng để hỗ trợ tìm thông tin. In that we ask the patient to point to the maximum area of tenderness with one finger. Mình yêu cầu bệnh nhân chỉ cho mình dùng một ngón tay chỉ cái điểm đau là ở đâu. So with this one finger test, we're able to really concentrate on where the patient is sore and move the tendon or the muscle and see if we can see any fine tears. Bệnh nhân chỉ đúng cái điểm đau á, và kiểm tra cái vận động của bệnh nhân thì mình biết chính xác. Through contraction and also extension of the muscle, and we're also able to use compression on the muscle as well to see if we can see any fluid or separation of fibers. Mình yêu cầu bệnh nhân co cơ hoặc là duỗi cơ và dùng cái biện pháp ép để khảo sát. The other advantage of ultrasound is that we're very quickly able to compare to the other side that may be normal. Cái điểm lợi tiếp theo là mình có thể so sánh giữa cái vị trí có triệu chứng và cái vị trí bình thường đối bên của bệnh nhân. We are also able to have a look at nerves. So the nerves have a very similar appearance to tendons in that they are tightly packed together. Đây là hình ảnh siêu âm cắt dọc bình thường của thần kinh, cũng có hình ảnh tương tự với của gân cơ. But as we know, the nerves move between muscle fiber or between muscle planes. Thần kinh thì di chuyển giữa cái mặt phẳng của cơ. So by moving the arm or moving the leg, we're able to get the muscles to move independently to the nerve. Tuy nhiên cái vận tốc, cái động tác mà gấp và duỗi của cái gân cơ thì nó sẽ tách biệt với thần kinh. So in a transverse plane, once again, it looks very similar to a tendon. Trên là phẳng cắt ngang của thần kinh thì có hình ảnh tương tự với của gân.
But when we move the transducer, we're actually able to see the nerve as it comes up through the canal. Khi chúng ta di chuyển cái đầu giò xuống sẽ thấy cái di chuyển dọc theo một cái thần kinh. I'll just see if I can play it again. Anyway, so just by moving the transducer, we're able to watch this nerve coming up in between the different muscle planes. Khi mình di chuyển cái đầu giò đi từ hướng khuỷu tay đến cổ tay thì mình sẽ thấy cái dây thần kinh nó di chuyển giữa các gân cơ xung quanh. So once again, in a longitudinal plane, we can see that the muscles are moving and this nerve is staying quite still. So we know that this is not a tendon because the muscles are moving. Khi mình vừa yêu cầu bệnh nhân gấp duỗi một cái động tác thì sẽ thấy các gân cơ di chuyển, còn cái dây thần kinh đó thì nó không di chuyển, mình sẽ phân biệt được đâu là gân cơ và đâu là thần kinh. The other structure that we're able to see quite well on ultrasound are bursae. Một cấu trúc khác cần phải khảo sát trên siêu âm đó là bao bọc dịch. And these are fluid-filled synovial membranes that reduce the friction in between the moving structures. Đây là một túi dịch chứa dịch và để ngăn cản cái sự cọ sát giữa các cấu trúc xương với nhau. And rarely they may communicate with the joints, so they can get quite large at times. Hiếm khi mà cái bao bọc dịch này thông nối với bao khớp. So this is looking at a bursa in the supraspinatus tendon, overlying the supraspinatus tendon. So this here is the bursa. So we've got the echogenic line is the peribursal fat. Đây là một bao bọc dịch dưới võng cùng cơ delta, thì cái bao bọc dịch nó thì là đường phản âm dày, bên trong đó là cái đường phản âm kén của dịch. And the bursa itself is just this hypoechoic structure just in here. Cái đường phản âm kén giữa hai đường phản âm dày là dịch chứa trong bao bọc dịch. Normally this bursa is only between 1 to 2 millimeters in thickness. Thông thường thì cái sinh lý của bề dày lớp dịch này từ 1 đến 2 mm. When we are talking about terminology, we tend to talk in terms of the long axis of the tendon. So longitudinal is the parallel long axis of the tendon, and transverse is perpendicular to the long axis of the tendon. Khi sử dụng những cái thuật ngữ trong siêu âm á, thì có thuật ngữ là cắt dọc và cắt ngang. Cắt dọc và cắt ngang này là so với cấu trúc mà mình khảo sát, chứ không phải là cấu trúc cơ thể. So as you can see, there are multiple conditions that ultrasound is actually able to see very well. Những cái triệu chứng của các cấu trúc này thì mình như liệt kê ở trên đây á, thì siêu âm khảo sát rất là tốt. And sometimes we can use the ultrasound. If we don't see any of these structures, at least we can exclude them from the differential diagnosis. Đôi khi chúng ta không thể thấy trực tiếp những cấu trúc này, nhưng mà mình có thể loại trừ những cái nguyên nhân gián tiếp. So sometimes a negative ultrasound is as good in diagnosis as a positive ultrasound. Đôi khi kết quả siêu âm sẽ trả lời là không có, là âm tính, nhưng mà để loại trừ một số trường hợp tại chỗ, những cái nguyên nhân tại chỗ. As we're able to exclude a number of conditions. Và để loại trừ những cái trường hợp, những cái nguyên nhân khác. So we'll just move on now to ultrasound of the shoulder. Bây giờ chúng ta qua cái phần siêu âm khớp vai. In Australia, ultrasound of the shoulder is a very common examination that we're asked to do. Ở Úc thì cái siêu âm khớp vai chúng tôi rất là thường làm. And because of this reason, there's multiple different causes for shoulder pain. So ultrasound is very good at trying to differentiate what the patient may have. Đây là một cái bảng danh sách những cái nguyên nhân mà nhờ siêu âm chúng ta có thể loại trừ được rất là tốt. So commonly we are asked to look at rotator cuff tendinosis and degeneration. Chúng ta sẽ nói về bệnh gân và thoái hóa gân cơ. And normally rotator cuff tendinosis is either caused by extrinsic causes or intrinsic causes to the tendon. Rách gân cơ thì có những cái nguyên nhân nội tại và nguyên nhân ở bên ngoài gây ra. So with the extrinsic causes, we are talking about bony anatomy that could be responsible
for degeneration of the tendon through spurs or through capsular hypertrophy of the AC joint. Nói về những nguyên nhân bên ngoài mà gây ra bệnh lý của gân cơ chấp xoay thì nói về bệnh lý của cái mọc cùng của xương hoặc là gây hội chứng chèn ép. And the other reason is secondary causes of impingement, be it instability of the humerus or muscle imbalance. Nguyên nhân thứ phát đó là do cái mất vững khớp vai hoặc là do mất cân bằng của cơ. Intrinsic causes of degeneration is normally caused by ischemia of the tendon itself. Nguyên nhân bên trong thì là thường là do cái thiếu máu của cái gân cơ đó. So some important points to remember is that a tear is usually the end stage of a chronic disease process. Cái điểm quan trọng cần nhớ là rất là giai đoạn cuối của quá trình bệnh mãn tính. And generally an acute tear will occur in an already weakened tendon. Thông thường thì rách cấp thường xảy ra ở gân cơ đã yếu sẵn. And for that reason, an acute rupture in a healthy tendon is quite rare. Hiếm khi nào xảy ra rách cấp ở trên một cái gân cơ khỏe mạnh. So with tears, they may be either partial or complete tears. Rách gân cơ thì có thể rách một phần hoặc là rách hoàn toàn. And most tears of the supraspinatus tendon occur anteriorly to the mid portion of the tendon. Phần lớn rách gân cơ xảy ra trên cơ chân gai và ở bờ trước của gân cơ, nơi điểm bám và máu động lớn. So when it comes to tears, we're able to look at the age of the patient. Khi bệnh nhân đến khảo sát thì chúng ta quan tâm đến tuổi. Because healthy tendons are very strong, usually in people under the age of 30, a tear is nearly almost is very, very rare, and unless there was a very large trauma to the area. Hầu như là không thể rách gân ở dưới 30 tuổi. But as you progress in age, the risk of a tear becomes more likely. Khi càng lớn tuổi hơn thì rách càng dễ xảy ra hơn. So if you're over 80 years old, there's a very large chance that you will have a tear in the tendons of the rotator cuff. Thì đối với những bệnh nhân trên 80 tuổi thì cái cơ hội mà xảy ra rách gân nó càng dễ có. So when we're doing imaging of the shoulder or any musculoskeletal application, it's important to think about the mechanism of injury, or if there is a mechanism of injury that may have caused the condition. Khi nói về cái tổn thương của gân cơ thì mình phải quan tâm đến cơ chế chấn thương. So with patients who have a fall onto the shoulder, normally they're going to fracture the humeral head, or they're going to rupture the AC joint if they fall directly out on their arm. Khi mà họ có chấn thương cái chỏm xương vai hoặc là khớp vùng đòn thì thường cái cánh tay sẽ duỗi thẳng để chống xuống đất nơi vị trí té. And if they fall and they twist, it's more likely to be a tendon type injury. Và khi cái cánh tay chống duỗi như vậy thì có thể xoắn mạnh và sẽ gây ra rách gân cơ. Occasionally we get patients that come in and they have got extreme pain. So in most injuries, particularly fractures, the patient will experience pain immediately after the trauma. But if it's not a fracture, normally that pain will develop over subsequent days. Ngay khi cái chấn thương xảy ra, bệnh nhân có thể cảm thấy đau liền hoặc là cái cơn đau sẽ xuất hiện vài ngày sau. With shoulder imaging, sometimes the patient will come in and they're in extreme pain. Thường thì bệnh nhân sẽ có triệu chứng đau là chính. And they can't recall any trauma or they've had a minor trauma. So generally what happens in this case is these patients have got an acute calcific tendonitis. Đôi khi có thể bệnh nhân không có nhớ gì về cái triệu chứng có chấn thương hoặc là chỉ kể thoáng qua không ấn tượng lắm, và lúc đó sẽ dẫn đến là bệnh lý chân cơ viêm cấp. And when we're speaking to the patient, like patient history, sometimes past issues can give us an idea of what we may encounter on the symptomatic side. Và mình hỏi kỹ cái lúc cái hoàn cảnh mà xảy ra chấn thương thì có thể gợi ý cái vị trí tổn thương. So with shoulder examination, I do a very standard examination. So if a patient comes in with
pain in one certain area, I will still look at all of the shoulder. Cho dù là bệnh nhân đến khai có triệu chứng một bên vai, mình cũng nên khảo sát hai bên. So to start off with, I always look at the long head of biceps. Đây là mình sẽ khảo sát đầu dài đơn vị đầu. And I start just with the patient with their hand up. Đầu tiên mình yêu cầu bệnh nhân đó là bằng lòng bàn tay ngửa lên. And then the transducer just in a transverse plane, just looking at the long head of biceps. Đầu dò sẽ đặt ngang cái vai để khảo sát mặt thắt ngang của đầu dài đơn vị đầu ngón tay. So we commence the scan more proximally at the intra-articular aspect of the tendon, and then we come all the way down to the musculotendinous junction of the biceps. Sau đó mình sẽ xoay đầu dò cắt dọc để khảo sát cái đoạn trong khớp của đầu dài đơn vị đầu và đi dọc xuống trong rãnh vị đầu phần xương. And these are the resultant images. So this is the transverse plane with the long head of biceps sitting within the bicipital groove. Đây là những hình ảnh mà chúng ta có được. Cái hình bên trái góc trên đó là mặt cắt ngang của đầu dài đơn vị đầu cánh tay ở trong rãnh vị đầu. And in the longitudinal plane, I've used a panoramic or a longitudinal view of this, an extended field of view. You can see the fibular pattern of the long head of biceps as it comes up from the joint down into the musculotendinous junction. Đây là một khoảng cắt dọc của cái cơ đầu cánh tay. Về phía bên trái là về hướng về phía đầu, phía bên phải hướng về phía cổ tay. Thì mình sẽ thấy suốt dọc đường đi của cái đầu dài này. It is very common to see a little bit of fluid around the long head of biceps distally. Đôi khi chúng ta sẽ thấy có một lớp dịch mỏng bao quanh cái đầu dài đơn vị đầu này về phía ở giữa cái thân xương cánh tay. So a small amount of fluid is normal. It is physiological fluid. Đây là về sinh lý thôi. Because there's a communication between the joint and the long head of biceps in a large portion of patients. Vì cái bao bọc dịch của đầu dài đơn vị cánh tay này nó sẽ thông nối với cái bao khớp. Another structure that we're able to look at is the rotator interval, and it is also known as the biceps pulley system. Chúng ta sẽ đi tiếp khảo sát về khoảng trống chót xoay, một cái cấu trúc nằm ở cái đầu dài, cạnh đầu dài cơ đầu. And this area is important because it provides stability and maintains proper biomechanical function of the shoulder. Cái cấu trúc này cũng có một cái vị trí trong cái chức năng hoạt động vai. So the rotator interval is a portion of the long head of biceps that is supported by the superior glenohumeral ligament and the coracohumeral ligament sitting over the top. Cái khoảng trống chót xoay được giới hạn bởi cái dây chằng hỗ trợ cánh tay trên, dây chằng quạ cánh tay và đầu dài cơ đầu cánh tay. So in this image here, we're able to see the supraspinatus tendon here, the long head of biceps, and the subscapularis tendon. Đây là hình ảnh thực tế trên siêu âm, thì cái chữ SST là gân cơ trên gai, cái đoạn âm dày hình bầu dục ở giữa là đầu dài cơ vị đầu, còn chữ subscap đó là cơ dưới vai. And then we see the superior glenohumeral ligament and the coracohumeral ligament sitting over and forming a sling to keep all of that intact. Và bây giờ chúng ta sẽ thấy là dây chằng quạ cánh tay màu xanh lá cây ở trên và ở dưới là dây chằng hỗ trợ cánh tay trên, ở dưới nó sẽ bao bọc lấy đầu dài cơ vị đầu cánh tay trong khoảng trống chót xoay. So to check the integrity of the rotator interval, đây là mình kiểm tra cái độ bảo toàn của khoảng trống chót xoay. In a transverse plane, just at the proximal aspect of the long head of biceps, mình khảo sát cái đoạn phần đầu, phần gầm của đầu dài cơ vị đầu ngón tay. we just get the patient to internally and externally rotate their arm. Yêu cầu bệnh nhân xoay cái là bàn tay ra ngoài, xoay vô trong. And in this slide here, you can see that the long head of biceps is subluxing out of the groove and going out underneath the subscapularis tendon. Mình thấy cái đầu dài cơ vị đầu ngón tay phật vào trong cái cơ dưới vai khi mà bệnh nhân giãn cánh tay. So because of the defect in the rotator interval, that is going to lead to increased instability of the shoulder. Đó là nguyên nhân đó là do cái khiếm khuyết của khoảng trống chót xoay làm cho cái sự mất vững của đầu dài đơn cơ vị đầu ngón tay, cho nên nó di chuyển vào bên trong của cái cơ dưới vai gây mất vững.
Another structure that we look at is the superior glenohumeral ligament, Một cấu trúc khác là ta khảo sát dây chằng quả cánh tay. and that forms the roof of the rotator interval. Cái dây chằng quả cánh tay này tạo thành cái mái của khoảng trống chóp xoay. So the ultrasound, this is the acromion. Đây là cái ngọn cùng. The coracoid process. Đây là ngọn quả. Leading across onto the humeral head. Đây là cẳng xương cánh tay và nối giữa cái ngọn quả và cái cẳng xương cánh tay là dây chằng quả cánh tay. As a general rule, this should be less than 3 millimeters in size. Cái này bề dày của nó là nhỏ hơn 3 mm. Next, I move on to the subscapularis tendon. Tiếp theo mình sẽ khảo sát cái cơ dưới vai. And to assess the subscap, I just come forward and I just externally rotate the arm. Yêu cầu bệnh nhân xoay cái bàn tay ra ngoài. And what that does, that actually, with external rotation, that pulls the subscapularis tendon out, so we're able to see the tendon, and sometimes we can see as far back as the musculotendinous junction. Khi mình yêu cầu bệnh nhân xoay bàn tay ra ngoài, mình khảo sát cái điểm bám và máu động bé, và đôi khi mình có thể thấy được cái điểm nối chuyển tiếp giữa cái phần gân và phần cơ của cơ dưới vai luôn. So in the subscapularis tendon we can see tears, and sometimes we see calcification as well. Mình sẽ khảo sát những cái bệnh lý rách của cơ dưới vai hoặc là đóng vôi trong cơ dưới vai. Also in this view we're able to look at the bursa. So with internal and external rotation, sometimes you can get an idea if there's any impingement on the bursa. Nếu như mà mình thấy có sự hiện diện của ba học thịt dưới phần quạ thì mình sẽ đặt cái câu hỏi là có cái hội chứng chèn ép của cơ dưới vai hay không. So next structure I'll look at is the supraspinatus tendon. Cấu trúc tiếp theo là gân trên gai. So to do that, I just get the patient to pop their hand onto their hip and push their elbow back. Mình sẽ yêu cầu bệnh nhân đặt cái bàn tay ở phía sau hông giống như là động tác mà đút tay vô túi quần. And I start off in a longitudinal plane, going all the way back, and then look at it in a transverse plane. Mình sẽ khảo sát các dọc, sau đó khảo sát các ngang của cái gân cơ. So once again, just starting anteriorly, using the long head of biceps as the start point. Mình sẽ bắt đầu khảo sát trục các dọc và dùng cái đầu dài gân nhị đầu cánh tay để làm mốc phân biệt đó là cái gân cơ trên gai. And it is important to look at all of the tendon in both planes. Mình khảo sát tất cả các mặt phẳng của gân trên gai. So this is a normal supraspinatus tendon. Đây là gân cơ trên gai. And by drawing the tendon out from underneath the acromion, you get this beak-like appearance. Mình sẽ có cái hình ảnh là cái bề dày của gân cơ thì nó nhiều hơn những cơ chóp xoay khác. So just using the overlay, we've got the middle delta, so we've got the skin, then we have fat, then we have the deltoid ligament. This structure here is the bursa, and then we have the supraspinatus tendon inserting onto the humeral head. Mình đi từ nông xuống sau ha, ở trên là bề mặt da, xuống nữa màu phản ánh kém là mỡ dưới da, rồi cái màu xanh lá cây là cơ delta vào phần giữa, rồi màu đỏ đó là bao bọc thịt dưới bọng cùng cơ delta, màu tím là gân cơ trên gai, còn cái đường màu vàng đó là vỏ xương, là sẽ cho bóng lưng, ở phía sau là chỏng xương cánh tay. You can appreciate in this view that there's this area underneath here, and this is actually the articular cartilage of the humeral head. Còn cái lớp mà phản ứng kém ở giữa cái màu tím và màu vàng đó là cái lớp sụn cartilage. So the supraspinatus footprint is actually quite large from the articular cartilage all the way out onto the footprint of the greater tuberosity. Cái điểm bám, cái đầu bám phận của cái gân cơ trên gai rất là rộng, nó trải dài bám vào hết của máu động lớn. So in the transverse plane, it is important to evaluate the whole of the rotator cuff and maintain the transducer alignment as we move across the shoulder. Trên mặt phẳng cắt ngang mình sẽ đánh giá toàn bộ cái gân cơ trên chóp xoay và mình sẽ khảo sát cái các gân cơ chóp xoay này xếp hàng với nhau. So this is a transverse plane. Đây là mặt phẳng cắt ngang. So you can once again see the humeral head.
Mình thấy cái đường phần âm dày phía sau bóng lưng rõ đó là vỏ xương. We've got an isotrophy of the long head of biceps. Mình sẽ thấy cái chấn hình bầu dục á, phần âm dày đó là đầu dày của cơ địa đầu ngón tay. And this is the anterior supraspinatus tendon coming all the way back. Và đường bên trái và bên phải của màn hình á, là nguyên cái bề dày của cơ chân gai. And in the live demonstrations, I'll demonstrate how important it is to rock the probe to make sure that we're looking at all of this tendon and avoiding an isotrophy, which may be misinterpreted as tendinosis. Mình phải điều chỉnh cái đầu dò cho vuông góc với cái trục của gân cơ để hạn chế cái ảnh chảy gây ra bởi hiện tượng của cảm hứng. The next thing we have a look at is once again the bursa. Phần nữa chúng ta thấy có cái bao bọc những cái mỏng cùng cơ delta có giãn có dịch bên trong. So this bursa sits deep to the deltoid ligament and over the top of the supraspinatus tendon. Cái bao bọc dịch này nằm giữa cái cơ delta ở trên và cái gân cơ dưới chân gai ở dưới. And once again you can see the echogenic lines is the peribursal fat, and the hypoechoic thing here, that's actually the thickness of the bursa. Cái đường phản âm dày mà nơi hai mũi tên đỏ đó là cái ranh giới biểu mỡ và cái bao bọc dịch xung quanh cái dịch ở bên trong. Another structure that we're getting a better appreciation for now is the rotator cable. Một cấu trúc khác đó là cái tháp chấp xoay. And its function is to spread the tractional forces across the footprints of the supraspinatus and infraspinatus tendons. Đây là nơi mà cái đầu bán tận của gân cơ chân gai và máu động lớn. So the rotator cable arises from the coracohumeral ligament and extends. The main bulk of it is on the deep aspect of the tendon. Cái các xoay này á, thì nó bắt đầu ở phía trước á, là bởi dây chằng quạt cánh tay và nó kéo dài suốt dọc cái bề dài trước sau của gân cơ chân gai. And identifying this rotator cable is important because sometimes when patients have got a full thickness tear of the tendon, đây là một cái nơi, một vị trí rất là quan trọng, thường đó là xảy ra rất toàn bề dày của gân cơ chân gai. they don't lose a lot of strength because the rotator cable is still intact and is shedding the load. Cái chỗ này ít khi nào mà xảy ra cái giãn cơ thì thường là bệnh lý của nó là rách luôn. So in patients who have a full thickness tear of the tendon and also the cable, they have reduction in their function. Và khi có triệu chứng thì sẽ giảm cái chức năng của gân cơ chân gai. So this is just a transverse view of the tendon. So we have the tendon coming across the top here. Ở đây là một khoảng cắt ngang của gân cơ chân gai. And we've got the long head of biceps, and this structure underneath is the rotator cable. Phía trước màu vàng đó là đầu dài gân cơ nhị đầu cánh tay, và cái màu xanh da trời đó là nơi các của chóp xoay. So you can see it just as a slightly change in the echogenicity just due to the difference in the direction of the fibres. Mình phải khảo sát về cái hướng của cái cát này so với cái đầu giò. So this is a patient who has a full thickness tear of their supraspinatus tendon, but they still have maintenance of their rotator cable. Đây là một bệnh nhân có rất toàn bề dày của gân cơ chân gai, tuy nhiên cái cáp của chóp xoay ở phía dưới vẫn còn bảo toàn. So for that reason, it is important just to identify this so we don't think that it's only a high-grade partial thickness tear of the supraspinatus tendon. We need to make sure that we don't misinterpret this little bit of structure as normal tendon. Mà mình phải cảnh giác là đây không phải một cấu trúc bình thường để loại trừ cái trường hợp là rách bắn. Đây là rách bắn phần hay là rách hoàn toàn, rách toàn bề dày. Next we move on to the infraspinatus. Tiếp theo mình đến khảo sát gân dưới gai. And I'll just get the patient to pop their arm onto their other shoulder. Yêu cầu bệnh nhân đặt cái bàn tay lên vai đối diện. I'll locate the scapular spine on the scapula. Đây mình đặt đầu giò lên. And then you just move the transducer slightly inferior and then follow the tendon around to get onto the insertion of the infraspinatus tendon. Mình di chuyển đầu giò để khảo sát được cách dọc.
So this is the appearance of a normal infraspinatus tendon. Đây là hình ảnh siêu âm bình thường của gân yếu gai. In a transverse plane, when we are looking at the posterior supraspinatus tendon and the infraspinatus junction, Mình khảo sát cái chỗ chuyển tiếp của gân và cơ trên gai và dưới gai. the area can look quite thickened and quite heterogeneous. Để khảo sát cái hình ảnh là không đồng nhất, độ thẳng hàng không đồng nhất của gân cơ. And care must be taken not to misinterpret this as tendinosis. Để loại trừ cái trường hợp bệnh lý viêm gân cơ. Because what happens is the supraspinatus tendons come this way and the infraspinatus tendons come this way and they mesh together. Vì cái hướng đi của gân cơ trên gai đi từ sau ra trước và vì cái gân cơ trên gai và cái gân cơ dưới gai nó bắt chéo với nhau, cho nên gai từ đó nó mới tạo ra hình ảnh này. The next structure that we look at is the teres minor. Tiếp theo mình khảo sát cơ tròn bé. Not a lot happens in teres minor, and isolated pathology in this area is quite rare. Cái bệnh lý ở vị trí này rất là hiếm. I have seen calcification in the teres, but I have never seen an isolated tear of teres. Chúng tôi đã thấy cái đóng vôi ở trong gân cơ tròn bé rất là hiếm. Không có rách đơn độc của gân cơ tròn bé. So teres has a very similar appearance to the infraspinatus, but it is much thinner. Cái bề dày của cơ tròn bé thì mỏng hơn cái cơ dưới gai. Next, I have a look at the posterior joint capsule. Cấu trúc tiếp theo khảo sát là bao khớp sau. And just by moving the transducer posteriorly and then slightly inferior, I'm able to assess the function of the joint just by getting the patient to internally and externally rotate their arm. Đặt đầu giò phía sau vai di chuyển lên xuống và yêu cầu bệnh nhân xoay cái bàn tay ra ngoài, xoay vô trong. When we're looking at the posterior capsule, it is important to reduce your frequency so we get adequate depth. Mình yêu cầu bệnh nhân di chuyển. And thay đổi cái tần số của đầu giò để có cái độ sâu khảo sát phù hợp. And harmonic imaging is advantageous. Và giữ yên ở một chỗ, giữ yên cái đầu giò ở một chỗ để đánh giá cái chức năng của cái di chuyển của ta. So just looking at the diagram, we have the deltoid muscle over the top, we have the teres, then we have the glenoid, and this little area here, this little triangular shape, is the posterior labrum. Đây là hình minh họa của cái bao khớp sau, cơ delta, cơ tròn bé, sụn viền sau, ổ chảo và cả xương cánh tay. So on the ultrasound, once again we have the deltoid ligament, the teres, the labrum. This is the posterior humeral head, and this is the glenoid in here. Đây là hình ảnh siêu âm của bao khớp sau, cơ delta, cơ tròn bé, chỏng xương cánh tay, ổ chảo và sụn viền sau. The next structure I'll look at is the acromioclavicular joint. Cấu trúc tiếp theo khảo sát là khớp cùng đòn. And when I'm scanning here, I just push on the joint to see if the patient has pain, because arthritis up in the AC joint is very common. Khi khảo sát siêu âm thì tôi dùng tay ấn vào khớp cùng đòn, tại vì cái bệnh lý thoát khớp thì rất là phổ biến. As we know, ultrasound cannot penetrate through bone, so we can only see the superficial aspect of the joint. Vì cái tia siêu âm không đi xuyên qua cái xương được, cho nên mình nó chỉ coi được cái phần trên của khớp cùng đòn. But what we assume is whatever's happening above the joint is also occurring underneath the joint, and this is where the subacromial arch is. So if you have encroachment of the joint down here, we're going to be getting irritation of the tendons and bursa. Thì ở phía dưới đó thì thông thường mình sẽ có cái bao hoạt dịch và cái gân. So next once again, the strength of ultrasound is its functional ability. Tiếp theo mình sẽ đánh giá cái chức năng của khớp vai. So with functional assessment, I just get holding the transducer in a fixed position. I then actively and passively get the patient to move their arm
and we watch the image to see if there's any impingement. Mình giữ cố định đầu giờ ở một vị trí, sau đó một tay mình sẽ di chuyển cánh tay bệnh nhân để đánh giá cái chức năng vận động hay thử là có chèn ép hay không. So it is important to try and reproduce what actions make the patient uncomfortable or pain. Mình sẽ cố gắng tạo ra cái tình huống mà làm lại cái tình huống mà bệnh nhân có cái triệu chứng đau xuất hiện. So we just tailor the functional component to what is making the patient sore. Mình kiểm tra lại coi cái tư thế nào mà bệnh nhân có triệu chứng đau. So once again, we're looking at the long axis of the supraspinatus tendon. We've got the bursa just here. Mình sẽ coi lại trên cái hình này là hội chứng của chèn ép đau mạch dịch trên gai. And then in functional, we want to see if these tendons and the bursa move nice and smoothly down underneath the subacromial arch. Tôi khảo sát là cái sự di chuyển của bao bọc tiền dưới mỏng cùng cơ delta sẽ không có trơn ráng. So you can see in this patient where the tendon was just all bunching up, it wasn't moving nice and smoothly. Tôi thấy là cái gân cơ nó bị đùng khi mà nhiều cái cử động. So the next thing we look at is tendinosis of the tendons. Tiếp theo mình sẽ khảo sát bệnh lý viêm gân. And tendinosis appears as decreased echogenicity. We get an increase in the thickness of the tendon, and we lose that nice fibular pattern within the tendon. Đối với những gân cơ có bệnh lý thì mình sẽ thấy dạng phản âm và cái bề dày tăng lên. So when we're looking at tears within the supraspinatus tendon, it is important to the two structures that are most important are the articular cartilage and the bursa. Để khảo sát bệnh lý rách gân thì mình sẽ có kiểm tra những cái ranh giới ở phía trên là bao bọc dịch và ranh giới phía dưới là sụn khớp. So to diagnose a full thickness tear, there must be communication between the articular surface and the bursal surface. Đối với những trường hợp mà rách toàn bề dày thì cái đường rách nó sẽ thông từ cái sụn khớp lên đến bao bọc dịch dưới mỏng cùng cơ delta. So this can be of variable width and also longitudinal plane of the tendon. So this can be quite variable, but as long as the tear occurs between this surface and this surface, it's a full thickness tear. Đây là vị trí yếu nhất của gân cơ, cho nên rách thường xảy ra ở vị trí này. So this, if the tear occurs here, this is actually a partial tear, and we classify this as a partial thickness bursal surface tear. Nếu mà rách xảy ra ở vị trí này thì sẽ là rách bán phần gân cơ. Because there's no communication to this articular surface. Nó có thể không nối với mặt khớp hoặc là mặt dịch. If a deeper tear occurs here and there's communication with the articular surface, we classify this as a partial thickness articular surface tear. Nếu rách nó xảy ra vị trí này thì sẽ không nối với mặt khớp ngay chỗ sụn khớp màu đỏ, gọi là rách bán phần gân cơ mặt khớp. And then the other one that we get is where the tear doesn't communicate with either the articular surface or the bursal surface. So we classify this as an intrasubstance tear. Nếu rách ở vị trí này mà không có thông với bao bọc thịt ở phía trên hoặc với cái sụn khớp ở phía dưới thì mình gọi là rách nội gân. So this is an example of a full thickness tear through the supraspinatus tendon. So this is the articular cartilage. This here is the bursa, and you can see that there's a defect going all the way through. Đây là một trường hợp mà rách toàn bề dày của gân cơ trên gai, mình thấy cái đường rách nó không nối từ phía trên mặt dịch xuống với mặt khớp, sụn khớp. And in this case, once again, a full thickness tear, but there's retraction of the ruptured tendon all the way back into the joint. Đây là một trường hợp khác, rách toàn bề dày gân cơ gây co rút hai đầu gân cơ xa nhau. This is an example of a partial thickness bursal surface. So you have a defect in the bursal fibres within the supraspinatus tendon, but there's no communication down to that articular cartilage. Đây là một trường hợp khác, rách bán phần mặt bọc dịch, thì cái ổ rách này nó không có thông với cái mặt khớp. This is an example of an articular surface tear. So we can see here, this is the articular cartilage, and then you have all of this defect in through here, but there's no communication to the bursa.
Đây là một trường hợp khác là rách bán phần mặt khớp. Cái ổ rách thì nó tiếp xúc với cái sụn khớp và nó không có thông với cái bao bọc dịch dưới mỏng cùng của chúng ta. With tears, sometimes just by using variable transducer movement, we're actually able to look at fluid going in between the tear or the fibers of the tear. Mình dùng siêu âm thì mình có thể khảo sát được di chuyển của cái dịch bên trong ổ rách của gân cơ. So the next thing we can look at is shoulder impingement, and this occurs where the rotator tendons get impinged underneath the acromion in the subacromial arch between the acromion and the AC joint and the humeral head. Tiếp theo mình sẽ khảo sát hội chứng chèn ép vai, chèn ép cái bao bọc dịch dưới mỏng cùng của chúng ta. And this repetitive microtrauma causes irritation of the tendons, which results in swelling and damage to the tendon. Cái sự chèn ép này nó sẽ gây ra biến chấn thương, gây cái kích thích lên trên gân cơ, gây phù nề gân cơ. And it has been reported that about 95% of cuff tears are actually initiated by some form of impingement. Và 95% các rách gân cơ khởi phát bởi chèn ép này. So impingement is the distortion of the bursa and or the tendon on dynamic function. Thì cái chèn ép vai này sẽ gây biến dạng cái bao bọc dịch dưới mỏng cùng của chúng ta khi mà thực hiện các động tác. And when diagnosing impingement, it is important to look at the bursa in a number of different places because it's important to look at the anterior bursa underneath the acromion, underneath the CA ligament, and also do abduction and forward flexion of the arm. Để có xác định là có bệnh nhân có cái hội chứng chèn ép dưới mỏng cùng hay không thì mình sẽ khảo sát cái bao bọc dịch này ở nhiều vị trí khác nhau như là dưới khớp vùng đòn hoặc là dưới mỏng quạ, dưới dây chằng quạ ngón tay. So we get restriction of the supraspinatus tendon as it moves underneath the acromion. We get bunching of the tendon as it's moving, and normally there's a pain associated with this movement as well. Khi mình yêu cầu bệnh nhân cử động cái khớp vai thì sẽ thấy cái hiện tượng là co cụm cái gân trên gai và bệnh nhân sẽ cảm thấy đau khi gân cơ trên gai này nó trượt dưới mỏng cùng. So once again, this example that I've already shown on abduction, you can see that the tendon is just bunching up. The patient experienced pain when they got to about 40 degrees elevation on their arm. Khi mình yêu cầu bệnh nhân nâng cái khuỷu lên 45 độ thì mình thấy cái gân cơ nó bị co cụm lại. And you can see that there's no smooth movement of that tendon as it's going underneath that arch. Và mình sẽ thấy là cái gân cơ này di chuyển nó không có trơn tru. So this just demonstrates that it's important to look for impingement at multiple sites. Đây là khảo sát cái sự di chuyển của gân cơ. So this is the same patient. First of all, looking underneath the CA ligament, you can see that there's thickening and bunching. But when I looked at it underneath the acromion, it actually moved quite normally. Mình sẽ khảo sát hai vị trí ở phía ngoài mỏng cùng và phía sau dây chằng quạ cùng. Ở phía ngoài mỏng cùng thì mình thấy cái gân cơ di chuyển rất là trơn tru, còn phía sau dây chằng quạ cùng mình sẽ thấy gân cơ bị đục lại. Another condition that we commonly see is calcific tendinitis. Một bệnh lý khác của gân cơ là viêm gân bôi hóa. These patients can present with extreme pain and extreme reduction in their range of movement in the acute phase. Bệnh nhân sẽ đến và than phiền là tôi có đau rất là nhiều khi mà giãn cái cánh tay. We can see hypervascularity around the tendons themselves. Mình sẽ thấy là cái tăng sinh mạch máu rất là nhiều xung quanh gân cơ. And it is very commonly associated with bursitis. Và mình thường là cái bệnh lý này sẽ đi kèm với viêm đau bọc dịch dưới mỏng cùng cơ delta. And the patients experience a great deal of pain when the calcification actually ruptures into the bursa. Và trên những bệnh nhân này thì sẽ thấy cái đóng vôi có thể vỡ vào bao bọc dịch. So with calcific tendinitis, we're able to, depending on when the patient presents for imaging. Chứng của bệnh nhân khai. In the acute phase, the calcium is quite rounded, and we can still see a little bit through it, so there's no great shadowing through there. Ở đây là hình ảnh của một cái đóng vôi mới và ít có cái đóng
cái bóng lưng ở phía sau. So this can be sometimes referred to as the milk of calcium. Đôi khi cái này mình cũng có thể gọi định nghĩa là cái lớp sữa canxi. And as the calcium matures, it becomes harder and we start getting shadowing down behind the calcium. Cái này là cái mật độ của cái canxi bên trong nó chưa đủ để tạo ra đốm lưng. So in this patient, this is the calcium. So you can actually see that it's an acute phase because there's also a little loculated fluid collection there. We can appreciate that there's gross bursal thickening and there's also edema around the calcium. Đây là một trường hợp viêm cấp mà mình có thể thấy ngoài cái đóng vôi còn có một ít dịch và cái sưng phù nề của cái gân cơ trên vai. In the acute phase, just by rocking the probe, sometimes we can actually see the fluid moving around within the calcium. Và trong trường hợp này mình có thể là điều chỉnh cái đầu giò để thấy được cái dịch di chuyển qua cái đóng vôi này. And it's đây là một cái đóng vôi mới thì mình có thể thấy cái cạnh vôi nó di chuyển ở trong cái vôi khi mà siêu. And these patients are very tender with probe pressure, so it hurts a lot. Bệnh nhân sẽ cảm thấy đau khi dùng đầu giò ấn vào cái vị trí này. And once again, they've got quite restricted range of movement. Thay đổi theo cái mức độ đau thay đổi theo cái mức độ di chuyển cánh tay. Another condition that we can see quite easily on ultrasound and in Australia is very underdiagnosed is adhesive capsulitis. Ở Úc thì cái trường hợp viêm dính bao khớp này là có thể là bị bỏ sót. And with adhesive capsulitis, you get restricted in nearly all ranges of movement of the shoulder. Bệnh nhân sẽ có hạn chế vận động trên tất cả các cấp độ. And normally, it's not a typical presentation to impingement. Rồi điển hình là thường không có cái triệu chứng chèn ép. So clinically, these patients present with a progressive reduction in their range of movement. Và bệnh nhân sẽ giảm tầm vận động khớp. And it becomes worse over a few weeks to months. They experience night pain, and generally they don't remember any trauma or injury to the shoulder. Và đau sẽ tăng lên sau một thời gian sau và đau về đêm. Và bệnh nhân thường không có nhớ gì về căn chấn thương hoặc là chỉ nhớ thoáng qua. So a very simple clinical test to do is just get the patient to externally rotate their arm. So in this patient, this is the sore arm, and you can see just by getting them to rotate their arms out, there's quite a restriction in the range of external rotation compared to the other side. Một cái bài test đơn giản là yêu cầu bệnh nhân giãn hai cái bàn tay ra, mình sẽ thấy bên trái sẽ hạn chế vận động hơn bên phải. So typically these patients present with reduction on their external rotation first. Đầu tiên bệnh nhân có biểu hiện là hạn chế vận động xoay ngoài. And the other thing they can't do a stop sign. So you just ask the patient to try and do a stop sign. And in this case, you can see that this patient's only getting to about that rotation because their capsule's just not allowing them to rotate further. Và yêu cầu bệnh nhân làm cái dấu hiệu là dừng lại. Thì bệnh nhân này làm rất là hạn chế. So two very quick and simple clinical tests is just to get the patient to externally rotate their arm and just to do a stop sign. Yêu cầu bệnh nhân làm dấu hiệu dừng lại thôi. So the clinical features, the sonographic features are thickening of the posterior capsule. Dấu hiệu siêu âm gặp là dày bao khớp sau. We get decreased compliance or movement of the capsule itself. Mình sẽ thấy là giãn cái đàn màu đầu khớp sau. We get thickening of the inferior glenohumeral ligament and obliteration of the inferior recess. Sẽ thấy là dày dây chằng ở chảo cánh tay dưới và không còn ách nách nữa. And commonly these patients present with a bursitis. Và thông thường bệnh nhân sẽ có đi kèm với viêm bao bọc nhiệt dưới mỏng cùng cơ delta. And commonly in Australia, when we scan these patients, they think the bursitis is actually the cause of the patient's pain, so they do a bursal injection to try and fix it. Và ở Úc thì thông thường các bác sĩ sẽ nghĩ rằng là cái nguyên nhân viêm bao bọc nhiệt dưới mỏng cùng đó là nguyên nhân gây hạn chế vận động và sẽ cho tiêm cái bao bọc nhiệt này. But they don't realise that the bursitis is actually secondary to the adhesive capsulitis. Họ không có nhận ra rằng là đây cái viêm bao bọc nhiệt dưới mỏng cùng này chỉ là cái thứ phát. And these are some other sonographic signs
of adhesive capsulitis, but these are the more important ones. Và những cái dấu hiệu siêu hạch khác cũng quan trọng không kém. So with adhesive capsulitis, there's 3 stages. Stage 1, 2 and 3. Bệnh lý viêm dính đau khớp thì có tiến triển qua 3 giai đoạn. And we can broadly think of these as freezing, frozen and thawing. Mình sẽ chia thành 3 giai đoạn. Thứ nhất là đông cứng, thứ hai là And roughly we can break these into 4-month intervals as well. và diễn ra trong vòng vài tháng. We find that if you don't treat adhesive capsulitis, it normally self-resolves after 18 months to 2 years. Nếu mà chúng ta không có điều trị thì thường nó có thể tự khỏi trong vòng 8 tháng đến 3 năm. But sometimes 2 years is a long time to wait without having shoulder movement. Mà nếu mà 2 năm thì thời gian quá dài để cho bị hạn chế cái vận động như vậy. So we've found that if we can get our patients in this first stages of adhesive capsulitis, we can reduce the duration of disease down to a few months as to years. Nếu chúng ta điều trị giữa từ giai đoạn 1 giai đoạn 2, chúng ta có thể làm rút ngắn cái thời gian có triệu chứng của bệnh nhân này. So when we look at the posterior capsule, we're able to look at, this is the posterior capsule just here. We've got the infraspinatus muscle coming over the top. We've got the posterior labrum, the glenoid and the humeral head. Khi khảo sát cái bao khớp sau thì mình có đây là bao khớp sau, sụn viền, ổ chảo và chạm xương cánh tay. And what we do, we just get the patient to internally and externally rotate their arm, and we just watch this capsule as it moves over the posterior labrum. Và mình sẽ khảo sát bệnh nhân xoay cánh tay ra ngoài, thì mình sẽ thấy cái bao khớp sau di chuyển trơn tru hay là không ngang qua cái sụn viền. So in a normal capsule, the posterior capsule is actually very thin, and it just glides over the back of the glenoid. Nếu như mà trường hợp bình thường thì bao khớp sau rất là mỏng và di chuyển nhẹ nhàng qua sụn viền. But with the development of adhesive capsulitis, that becomes thickened and the movement of that capsule is impaired. Nếu như bệnh lý tiến triển của viêm dính bao khớp thì cái bao khớp sau này sẽ dày lên và giảm vận động. So this is the stage 1. So this patient has presented with a short onset of symptoms. Đây là giai đoạn 1, bệnh nhân mới có khởi phát triệu chứng. And if you look at the posterior joint here, you can see instead of that capsule just sliding nice and smoothly, it's bunching up as it goes through, as the external rotation of the humeral head occurs. So we're just looking at this area here, and you can see that it's just bunching up. Đây là bệnh nhân ở giai đoạn 1 của viêm dính bao khớp, thì mình thấy bao khớp sau nó bị bật khi mà bệnh nhân xoay ngoài. In a stage 2, so this patient has had symptoms for about 8 months. You can see that once again the capsule is thickened. Đây là bệnh nhân đã có triệu chứng 8 tháng rồi và mình thấy cái bao khớp sau dày lên. So I'll get that moving again. Sorry, I can't get that moved. But in stage 2, you start getting a little bit of joint effusion as well. So you see a little bit of fluid just coming into this area. Ở giai đoạn 2 của bệnh thì mình có thể thấy một ít dịch ở trong bao khớp sau. And in stage 3, this is once again chronic reduction in shoulder pain. You can see that the capsule comes across and it just it doesn't move. But normally in stage 1 and 2, the patient has got quite a bit of pain, and in stage 3, they just don't have pain, but they just can't move their arm. Ở đây là giai đoạn 3 của bệnh thì mình thấy cái bao khớp sau không di chuyển được nữa. Giai đoạn 1 với giai đoạn 2 thì bệnh nhân còn có triệu chứng đau, và tới giai đoạn 3 là mãn tính rồi thì bệnh nhân còn không có than phiền đau, chỉ có hạn chế vận động. Another very sensitive test for this is looking at the inferior glenohumeral ligament. So you can see here that it thickens up quite a bit on the symptomatic side as opposed to the asymptomatic side. Đây là hình ảnh của cái khảo sát dây chằng ổ chảo cánh tay dưới, bên trái màn hình đó là hình ảnh bệnh lý, bên phải là hình ảnh bình thường, thì bên trái mình sẽ thấy là dày của dây chằng ổ chảo cánh tay dưới. So to look at the inferior glenohumeral ligament, I just get the patient to pop their hand up as best they can, and then using a transverse plane, just coming up and looking underneath the axilla.
Để khảo sát đi chàng hỗ trợ cánh tay dưới, yêu cầu bệnh nhân giơ bàn tay lên giống nhọn làn rồi đặt cái đầu giò hay một khoảng cách ngang ở phía dưới của cái khớp. So this is the inferior aspect of the humeral head, and this is the inferior aspect of the glenoid. Ở đây là cái hình ảnh của chỏ xương cánh tay và kia là của hổ chảo. Ultrasound is also very good at performing interventional procedures. Siêu âm thì hỗ trợ rất là đắc lực cho các thủ thuật can thiệp khớp. And commonly we do bursal injections, we do calcium aspirations and joint injections. We can also do long-headed biceps and also AC joint injections. Siêu âm sẽ hỗ trợ trong cái tiêm bao mặt nhịp mỏng cùng với cơ delta, giúp định vị để hút vôi, tiêm khớp ở dạo cánh tay và tiêm vào đầu dài, bao bọc của đầu dài cơ địa đầu cánh tay hoặc là tiêm vào khớp hình tròn. So ultrasound enables us to, in real time, change the direction of the needle, so we're able to very accurately place the needle for the injection. Dùng siêu âm thì mình rất là chủ động trong cái việc điều khiển cái đường kim đi vào cái vị trí mong muốn. So for subacromial subdeltoid burses, we do that for bursitis, tendinosis, or for symptom control in patients that have a tear and are possibly going on to surgery, but to keep their pain okay before surgery, we can do an injection. Chỉ định dùng cho tiêm bao bọc dịch mỏng cùng với cơ delta là khi có trường hợp viêm bao bọc dịch này hoặc là viêm gân hoặc là kiểm soát những triệu chứng đau của bệnh nhân trước khi một phẫu thuật khớp vai. And with the precautions that we use are if they've got a known allergy to any of the injectables, or if they're a diabetic patient. Mình phải cẩn trọng với những bệnh nhân đã biết là có dị ứng với cái GT vùng hoặc là những thuốc kháng viêm đã biết và trên cơ địa là tiểu đường. So for the equipment that we use to do this, we just use skin cleaning equipment. We use a probe cover. Normally we just use a condom to cover the probe. We use a 25 gauge needle, and we use bupivacaine or betamethasone, but you can also use dextromethasone as well. Các trang bị cần thiết đó là thuốc sát trùng, bao đầu giò mình có thể sử dụng bao cao su, rồi dùng cái kim 25 gauge, dùng ống tiêm 10 ml. Thuốc gây tê, ổng sử dụng là bupivacaine và ổng dùng cái thuốc là dexamethasone. In our practice, we routinely mix in the same syringe the bupivacaine and the dextromethasone. Ổng trộn hai cái thuốc này trong một ống tiêm. For the reason that if the patient gets immediate result with the local anaesthetic, we can be confident that that is the condition that we are treating. Nếu như bệnh nhân có tác dụng liền với cái hỗn hợp thuốc này thì ông sẽ tự tin làm cái bước tiếp theo. The bupivacaine has a half-life of around about 4 to 6 hours, and the betamethasone normally takes anywhere between 4 to 7 days to be effective. Cái thời gian bán vị của bupivacaine nó từ 4 đến 6 giờ, còn của betamethasone nó là từ vài giờ đến vài ngày. We've also found that by mixing the bupivacaine, we reduce the chance of the patient having a post-corticosteroid flare of their pain. Thường là ông nguyên lý do là ông trộn hai cái thuốc này là để giảm những cái triệu chứng có thể có của bệnh nhân sau tiêm. So to do this, we just get the patient laying on the bed, and then we just introduce the needle just down into the bursa. Đây là đã siêu âm động mà mình thấy cái đường kim đi vào trong bao bọc thịt, cái đầu cái kim. And then once we start injecting, we still watch what happens to this bursa. Và khi cái người làm bắt đầu tiêm thì mình sẽ thấy cái chuyện gì xảy ra ở trong cái bao bọc thịt này. In some patients, the bursa can still be quite thin, but they are getting symptoms. Đôi khi mình sẽ thấy cái bao bọc thịt này nó vẫn có giữ nguyên kích thước như vậy mặc dù mình có triệu chứng. And when we perform the bursal injection, we're actually able to see that the bursa is very adherent, or there's fibrosis of the bursa. Khi mình như vậy mình sẽ cảm nhận được cái bao khớp, cái bao hạch dịch này nó mềm, nó đã cứng. And that would be consistent with a chronic bursitis. Này là sẽ đi kèm với cái tình trạng là viêm bao bọc thịt cũ mà mãn tính hay không? Another procedure that we commonly do is calcium aspirations or fenestration. Một cái thủ thuật khác kết hợp với siêu âm đó là hút vôi hay là tán vôi. And the technique that we use depends on if the calcium is acute
or if it's more chronic. Nó phù hợp vào cái tuổi của cái vôi này, giai đoạn cấp thì muộn. In the acute stage, if the symptoms have only been 1 to 5 days, you have this acute calcification, and it's this milk of calcium. So this is the non-shadowing calcification that we see. Đối với những trường hợp có triệu chứng từ 1 đến 3 ngày thì thường nó là đóng vôi mới, không có cái bóng lưng, và như hồi nãy mình thấy gọi là sữa canxi. And what we've found is that in this acute stage, we're actually able to physically aspirate some of that calcium. Và mình có thể hút được cái loại dịch này. But as the calcium matures to more than 4 to 5 days, it becomes too thick and we're unable to aspirate it. Đối với những cái vôi mà có xuất hiện hơn 3 ngày thì rất là khó để mà hút ra. So in that case, we usually just fenestrate or put multiple punches into the calcium. Và mình sẽ dùng kim đã tiêm là just to try and break it up a little, and we also do a bursal injection for both of these as well at the same time. Thì khi mà cái vôi nó cứng như vậy thì mình sẽ đâm cái kim nó vào cái vôi nhiều lần để làm cho nó rã ra, và đồng thời mình có thể tiêm thuốc bảo hoạt dịch cùng lúc. So in the acute stage, what we do, we infiltrate the skin with some local anesthetic, and then we use about 3 mils of local anesthetic that we, via an 18 gauge or a larger bore needle, we place that directly into the calcium, and we pulse the injection to try and swirl it up. Đầu tiên ông lên tê, sau đó ông tiêm thuốc vào cái vôi đó, rồi ông làm cho nó trộn lẫn với nhau. And what we are relying on is the hydrostatic pressure of the tendon to try and push the calcium out with the injection. Nó dùng cái áp lực mạnh để đẩy cái vôi nó vỡ ra. After we've tried to do the aspiration, we always do put in the celestone or the dextromethasone into the bursa just to try and settle all the inflammation down. Sau khi cái hút cái vôi ra xong thì ông sẽ tiêm cái hỗn hợp này vô để giảm cái triệu chứng đau. In the acute stage, in the chronic stage, we just perform a bursal injection, but with the same size needle, a 25 gauge needle, we just do multiple punches into the calcium. If you think of it like an eggshell, we just want to make holes in it so the drugs can get down into it to try and absorb it. Đối với những cái vôi cũ cứng thì ông sẽ tiêm nhiều lần. Sau đó cho những cái vôi đó nó vỡ ra thành mảnh nhỏ, rồi ông tiêm cái thuốc đó vô để hy vọng là cái thuốc tiêm vào đó sẽ làm cho những cái vôi đó nó giảm đi. So this is an 18 gauge needle coming down into this acute calcification. We're using the local anesthetic just by pulsing it, and you can see the swirling action of the milk of calcium, and then we try and aspirate out as much as we can. Đây là ông dùng kim 18 rose tiêm vào cái đống vôi, và ông bơm, sau đó thì nó vỡ ra nhiều mảnh rồi dùng áp lực hút ra. Generally, these patients do very well following this procedure. Đây là kỹ thuật rất là tốt. As with any interventional procedures, when we're putting larger needles in, it's very important to look for colour. Rất quan trọng là mình dùng cái kim lớn. So this is a patient who presented for a calcium aspiration, but there's actually a large artery going right through the middle of the calcium. So it is important to make sure that we did not hit that artery when we were trying to aspirate that calcium. Xin lỗi, có những cái miêu calcium mà gần những cái mạch máu thì cố gắng là không đụng đến mạch máu của mình để hút vô. So for glenohumeral joint injections, we do indications for arthritis, adhesive capsulitis, labral tears, or once again the pre-surgical symptom control. Đối với các trường hợp viêm khớp cổ dẻo cánh tay thì chỉ định cho trường hợp thoái hóa khớp, khi đến đau khớp thì để sụn viền, và một lần nữa là để giảm triệu chứng trước phẫu thuật. As with any injection, we need to make sure that there's no infection within the joint. Mình phải biết khảo sát là coi bệnh nhân có bị nhiễm trùng khớp trước đó hay chưa. So to perform this, once again, fairly standard equipment, but we use a 22 gauge needle just to try and get down to get the length into the joint.
Điểm quan trọng là mình phải dùng kim 22 gauge. And we use around about 6 mils of the bupivacaine and 1 ampule of the celestone. Là dùng 6 ml thuốc bupivacaine và 1 ml celestone. So once again, you can see the needle just advancing down. This is our target here. So this is the humerus, this is the joint, this is the posterior labrum. So our target area is just here. Một lần nữa mình thấy cái đầu kim đi là cái tâm điểm mình muốn đó là ngay cái bao khúc đó, đi vô chỗ dịch đó, một bên ổ chảo, bên là chỏng xương cánh tay. With this technique, in our practice, this is how we also perform our shoulder arthrograms. Thông thường thì mình sẽ làm trong cái mà bơm thuốc tương phản vào trong khớp đó. And when we're doing the injection, it's important to make sure that the injection is running more distally down in here and not extravasating out the back. Và mình phải bảo đảm là cái thuốc nó thực sự là vào trong khớp chứ không có thoát ra ngoài cái mô xung quanh cái đầu khớp. Okay, so that brings me to the end Cái bài của tôi thì of this tới phần presentation. bài kết thúc này.